Hello anh em, Mi Game đã quay trở lại rồi đây. Với phương châm là game gì cũng có, trò gì cũng chơi, mà làm chỉ vài game thì nó hơi nhàm chán. Vậy nên lần này chúng ta hãy quay lại với thể loại game online cho nó mới mẻ nha. Identity 5 là một tựa game mobile đã và đang rất hot trong cộng đồng game thủ Việt Nam. Được sản xuất và phát hành bởi NetEase, Identity 5 đã được gây tiếng vang lớn tại thị trường Trung Quốc và nhanh chóng trở thành số 1 trong thể loại kinh dị, sinh tồn trên di động. Ngoài ra các giải đấu eSports quốc tế liên tục diễn ra, thu hút lượng người chơi đông đảo, càng giúp cho thương hiệu Identity 5 lan xa hơn nữa. Vậy điều gì làm cho tựa game này hấp dẫn đến như vậy? Công bằng mà nói thì Identity 5 bị so sánh là một clone của một thương hiệu đình đám khác, Dead by Daylight. Bản thân những nhà phát triển của Identity 5 cũng thừa nhận họ chịu ảnh hưởng rất nhiều bởi tựa game này khi họ bắt đầu sản xuất Identity 5. Tuy nhiên nếu chỉ là một bản sao không hơn không kém của Dead by Daylight, Identity 5 khó mà đạt được nhiều thành công đến như thế. Thực ra thì bản thân của tựa game cũng sở hữu những điểm xuất sắc, cốt truyện sâu dày và tạo hình nhân vật vô cùng ấn tượng. Có khi nào mấy bạn tự hỏi, dù không có chút máu me, đâm chém hay sở hữu nền đồ họa chân thực như Dead by Daylight, nhưng Identity 5 vẫn làm cho người chơi có một cảm giác rợn tóc gáy khi chơi. Tất cả đến từ chính tạo hình của nhân vật, ở đây chính là các Survivor vô cùng khác người của mình. Các Survivor có thể tạo hình vô cùng dễ thương với biểu cảm rất đáng yêu, nhưng tất cả bọn họ đều không có mắt. Ở nơi mà ngẽ ra là đôi mắt to tròn, ngây thơ thì giờ thay thế bằng hai chiếc cúc áo vô hồn, lạnh lẽo. Tạo hình này không chỉ thay đổi hoàn toàn tạo hình của nhân vật, làm cho Identity 5 kinh dị theo một cách riêng, mà chính Button Eyes, đôi mắt cúc áo, cũng hàm chứa nhiều ý nghĩa mà không phải ai cũng hiểu được. Phải có lý do mà nhà phát hành lại quyết định sử dụng đôi mắt cúc áo để thể hiện cho nhân vật, mà không phải đôi mắt thông thường như người khác. Đầu tiên chúng ta phải hiểu rõ một điều, hình tượng đôi mắt cúc áo không phải chính chủ của tựa game Identity 5. Anh em nào mê phim chắc chắn sẽ nhận ra ngay sự quen thuộc khi lần đầu tiên chơi game, khi mà tạo hình nhân vật có rất nhiều nét tương đồng với Coraline, một bộ phim hoạt hình kinh dị cũng vô cùng nổi tiếng. Nói sơ qua về Coraline, bộ phim nói về cô bé Coraline trong một lần tình cờ bước qua một cánh cổng dẫn đến một thế giới khác, nơi ai cũng nói đúng tên cô bé là Coraline chứ không phải là Caroline. Ở đây, cô bé có một mẹ khác, ba khác và mọi người đều yêu thương và chiều chuộng Coraline. Nhưng ở đời không làm mà đòi có ăn thì chỉ có ăn mà thôi. Bà mẹ khác tìm mọi cách để giữ Coraline ở lại và trở thành giống bà, sở hữu đôi mắt cúc áo. Không chỉ ở bộ phim hoạt hình, đôi mắt cúc áo còn xuất hiện trong một bộ phim kinh dị cũng nổi tiếng không kém trên Netflix, Haunting of Hill House. Nhân vật Nell khi chết được đặt vào hai cốc mắt, hai chiếc cúc áo như một lời tạm biệt của Olivia dành cho mình. Đây cũng được xem là một cảnh vô cùng creepy và các diễn đàn mê phim dường như đã nổ tung về loạt câu hỏi xung quanh chi tiết đó. Theo như Mi Game nghiên cứu thì đôi mắt cúc áo không chỉ là một sản phẩm tưởng tượng của các nhà làm phim hay game, mà bản thân nó có một nguồn gốc ấn tượng hơn nhiều. Từ xa xưa thì ông bà ta đã nói rằng đôi mắt chính là cửa sổ tâm hồn. Đó không chỉ là một lời khen về mặt thể xác mà còn ám chỉ đến mặt tâm linh, khi đôi mắt chính là nơi để tâm hồn trong mỗi con người có thể tương tác với thế giới bên ngoài. Đôi mắt có thể xem như một cổng dẫn, một cửa thông mà linh hồn có thể thoát ra khỏi thân xác. Trong Coraline, tất cả nhân vật ở thế giới bên kia, gồm cả mẹ khác, phải khâu cúc áo vào mắt của mình nhằm ngăn chặn linh hồn bị thoát ra bên ngoài. Và bà ta muốn giữ cô bé ở lại đây vĩnh viễn. Nếu linh hồn không thể thoát ra khỏi thân xác, Coraline sẽ mãi mắc kẹt ở thế giới này, không thể quay về với thế giới thực được nữa. Việc giam giữ linh hồn thường do lòng tham của con người hoặc những lời nguyền sinh ra. Trong Identity 5, đôi mắt cúc áo của các Survivor cũng ám chỉ rằng họ đang bị giam cầm và mắc kẹt trong chính trò chơi của họ. Trong cốt truyện, những người ở đây đều đã từng tham gia bữa tiệc tại Điền Trang, Winston, nơi mà họ đã thực hiện một nghi lễ trò chơi, và người còn sống là Orpheus, người thám tử trong game và là con trai của chủ nhân Điền Trang. Đây chính là trừng phạt dành cho những kẻ chơi đùa với những thế lực hắc ám, và họ sẽ mãi ở đây, sẽ mãi chạy trốn và sẽ luôn đau khổ qua từng ngày. Nhưng không phải chỉ những người tham gia trò chơi mới bị mắc kẹt trong đây. Những linh hồn mà sự phẫn nộ của họ khi chết, người ta hay gọi là oán nghiệp quá nặng, thì sẽ tồn tại trong vòng lặp và trở thành các Hunter. Nếu như các Survivor bị mắc kẹt trong vòng lặp trò chơi đều có một quá khứ bí ẩn, thì số phận của các Hunter còn bi đát hơn nhiều. Họ bị nhục mạ, lừa lọc và bị tổn thương bởi sự ích kỷ và ác độc của người khác. Họ trở nên thù ghét con người và quyết định đi săn đuổi những linh hồn khác trong trò chơi. Nhưng đó không phải là ý nghĩa thực sự của đôi mắt cúc áo. Hình ảnh đó được lấy cảm hứng từ một tập tục cổ xưa trong văn hóa Hy Lạp và văn hóa Latin cũ. Tục lệ đó được gọi là đồng xu của Charon. Charon là tên gọi của người lái đò sông Đà,
Nhầm, lái đò dưới địa ngục. 2 đồng xu sẽ được đặt trên mắt của người chết hoặc trong miệng, dùng làm lộ phí cho linh hồn đi qua sông. Những đồng xu đó cũng coi như là lời tạm biệt mà người sống dành cho người chết khi tiễn họ về thế giới bên kia. Lưu ý là các đồng tiền này chỉ vừa đủ cho một chuyến đi chứ không đủ cho chuyến về. Hàm ý rằng linh hồn người chết đừng qua vương vấn trần thế nữa, hãy chấp nhận cái chết của mình đi. Ngoài ra mấy đồng tiền trên mắt người còn để tránh mắt người chết bị nổ tung khi hỏa táng. Đúng là một công đôi việc. Văn hóa dùng tiền cho cái chết không chỉ tồn tại trong văn hóa Hy Lạp mà văn hóa phương Đông cũng có. Ở Nhật Bản, khi một người mới mất thì trong những đồ được đặt trong quan tài chung với người chết có 6 đồng xu để làm lộ phí qua sông Sanju. Có khác là họ không để nó vào mắt người chết mà thôi. Trong Identity 5, điều này thể hiện một sự thật vô cùng tàn nhẫn. Các survivor vốn đã là người chết. Nên nhớ, việc bị giam giữ linh hồn hoàn toàn khác với cái chết. Nếu bạn bị nhốt mà thoát ra được, bạn hoàn toàn có thể trở về thân xác và sống lại. Nhưng khi đã chết rồi thì mãi mãi không thể thoát được. Trong Identity 5, bạn cũng sẽ dễ dàng nhận ra điều này khi mà các survivor có thể tương tác với bất cứ thứ gì trong khu vực chơi, nhưng cũng sẽ biến mất vào hư không khi chạy thoát. Rõ ràng, chỉ khi ở những vùng đất bị giam giữ, họ mới có thân thể, có dáng hình như bình thường, còn không chỉ là cô hồn, dã quỷ mà thôi. Nhưng tính ra, các Hunter mới thực sự là người may mắn nhất khi họ hiểu được rằng mình sẽ không thể thoát khỏi nơi này, bằng chứng là họ chưa bao giờ thử hay có ý định bước ra khỏi lối thoát dù nó cứ đứng đó. Họ hiểu rằng vòng lặp này là vô tận và những survivor là những kẻ mê muội, quá ngu ngốc để hiểu được rằng chẳng có cách nào thoát ra khỏi đây. Và những Hunter dùng việc truy đuổi những kẻ khốn khổ đó làm thú vui, làm trò tiêu khiển trong thế giới Identity 5 này. Còn những survivor, họ chỉ cố gắng thoát ra khỏi nơi quái quỷ này, nhưng lúc nào họ cũng sẽ quay lại và lại tiếp tục cuộc săn đuổi không biết mệt mỏi. Thực ra Mi-game nghĩ họ không phải không biết về tình trạng của mình, mà thực ra họ chỉ muốn níu giữ một chút hy vọng mong manh rằng mình sẽ thoát khỏi cơn ác mộng tồi tệ này. Vậy thì tại sao họ lại cuốn vào trò chơi này? Chính quá khứ của họ có liên quan, gián tiếp hay trực tiếp tới chính cốt truyện chính của trò chơi, và nghi lễ được thực hiện nhiều năm về trước chính là khởi nguồn của mọi chuyện. Còn nó như thế nào thì chúng ta phải vào cốt truyện chính đã. Câu chuyện trong Identity 5 bắt đầu khi một vị thám tử đến với điền trang Wilson, nằm ở một nơi xa xôi vắng vẻ tận phía bắc. Điền trang này bị bỏ hoang rất nhiều năm sau vụ hỏa hoạn bí ẩn năm xưa và những lời đồn thổi về chủ cũ của nó. Ngày xưa thì nó thuộc sở hữu của một người nghệ sĩ. Ông đã xây dựng một gia đình êm ấm ở đây. Tuy nhiên thì niềm hạnh phúc kéo dài không lâu thì một đám cướp đã tấn công điền trang Winston. Chúng ra sức vơ vét toàn bộ vật có giá trị trong nhà, cũng như thẳng tay hạ sát cả hai vợ chồng người nghệ sĩ, chỉ để lại đứa con trai duy nhất của họ vừa lên 12 tuổi. Chưa hết, cậu bé sau đó vì quá đau buồn đã đi tin tưởng những kẻ vô đạo đức để rồi chúng lừa gạt bán hết gia sản. Quá đau buồn khi mất hết tất cả trong nháy mắt, cậu bé bị đẩy vào nhà thương điên và điền trang Winston cũng lại bỏ hoang từ đó. 7 năm sau, trên văn đàn xuất hiện một tiểu thuyết gia trẻ tuổi với thể loại trinh thám vô cùng hấp dẫn. Bằng ngòi bút của mình, vị tiểu thuyết gia mới nổi này đã có cho mình một lượng fan hâm mộ khổng lồ. Cùng với đó, điền trang Winston đã sang chủ mới, một người được đánh giá là rất tuyệt vời và cực kỳ hiếu khách. Điền trang sau khi về tay người chủ mới bỗng trở nên khởi sắc hơn, đầy sức sống hơn. Người dân xung quanh cũng trở nên phấn khởi hơn, nhưng cũng lo ngại vì những lời đồn thổi và số phận của những chủ nhân cũ của nó. Và quả thật, sự lo lắng của họ là không sai. Một hôm, điền trang Winston bỗng nhiên bốc cháy một cách dữ dội. Vụ hỏa hoạn lớn đến mức cảnh sát sau đó phải vào cuộc, nhưng lại chẳng tìm được bất cứ nghi vấn nào về vụ hỏa hoạn. Bù lại, họ tìm thấy một hiện tượng vô cùng kỳ lạ. Những người tham gia bữa tiệc ngày hôm đó được phát hiện nằm theo một ký hiệu vô cùng kỳ lạ, như là đang thực hiện một nghi thức gì đó. Trong số những nạn nhân, có một người được đồn là tay tiểu thuyết gia nổi tiếng, cũng nằm bất động trong cuộc hỏa hoạn. Dù được cứu sống, nhưng hai bàn tay của ông không ngừng run rẩy, làm ông không thể nào có thể sáng tác được nữa. Ngoài ra, những ký ức của ông cũng biến mất hoàn toàn. Ông chẳng còn biết mình là ai, xuất thân từ đâu, và đương nhiên là cả tài năng văn học của mình nữa. Các tác phẩm của ông sau này bị chê trách không khác gì những tờ báo lá cải và chẳng đáng một xu. Sự nghiệp tụt dốc không phanh đã làm cho cái tên đình đám ngày nào biến mất không một dấu vết. Nhiều năm sau, ông quyết định thành lập một văn phòng tám thử tư để sống qua ngày. Một hôm, ông nhận được yêu cầu của một thương nhân giàu có, muốn ông tìm tung tích đứa con gái của mình đã biến mất mấy ngày nay. Tất cả những nghi vấn của tay tám tử đều hướng đến một điền trang xa xôi hẻo lánh ở phía bắc. Nghe đến đây chắc anh em cũng hiểu rồi chứ nhỉ? Người thám tử ở đầu game chính là tay tiểu thuyết gia, và cũng là người con trai còn sống sót của người nghệ sĩ bị sát hại tại điền trang Winston đó. Anh tên thật là Orpheus. Cái tên được đặt theo một trong những đại thi hào nổi tiếng trong thần thoại Hy Lạp cổ đại. Sau vụ hỏa hoạn, anh ta không còn nhớ chút gì về quá khứ của mình.
Và cuộc điều tra này đã vô tình gợi lại những ký ức còn ngủ quên, và dĩ nhiên là cả lời nguyền năm đó. Trong vòng những năm tháng mất tích của Ferrus, không ai rõ chuyện gì đã xảy ra. Nhưng có một điều chắc chắn rằng mọi thứ đã thay đổi rất nhiều từ khi anh biến mất. Và số phận của điền trang Winston này cũng ảnh hưởng đến những survival lẫn hunter trong Identity 5. Họ đến với điền trang Winston với những quá khứ ở phía sau. Có kẻ bị người ta giết hại, có người thì bị bạn bè lừa gạt nên tự thiêu, có kẻ thì lừa lọc người khác để kiếm tiền, hoặc đơn giản là có người đến đây chỉ để gặp lại người cha thân yêu của mình, vân vân và mây mây. Ai cũng có góc tối trong tâm hồn của mình, và việc tham dự nghi thức trò chơi đó như là hy vọng để họ bấu víu vào. Và kết quả thì không được tốt đẹp như anh em nghĩ rồi đó. Vậy là Mi Game đã phân tích về đôi mắt cúc áo cũng như những gì liên quan mật thiết tới nó. Identity 5 là một tựa game vô cùng xuất sắc và ấn tượng, với phần hình, âm, chơi đều được chăm chút một cách hoàn chỉnh. NetEase cũng không tiếc tiền để nâng tầm tựa game này trở thành một môn thể thao điện tử. Các giải đấu eSports Trung Quốc và quốc tế liên tục được diễn ra, tạo thành một sân chơi vô cùng hấp dẫn dành cho game thủ. Chính sự phát triển của Identity 5 đã làm cho bản chính không thể ngồi yên được nữa. Dead by Daylight cũng đã phát triển cho mình một phiên bản Dead by Daylight trên mobile. Nhưng có lẽ việc xoán ngôi của Identity 5 bây giờ là hơi khó. Còn anh em ạ, anh em nghĩ sao về câu chuyện của Identity 5? Và ai là nhân vật mà anh em yêu thích nhất trong toàn bộ tựa game? Hãy để lại bình luận bên dưới nha. Biết đâu nhân vật anh em yêu thích lại được Mi Game phân tích mổ xẻ thì sao? Còn giờ thì bye bye và hẹn gặp lại.